Tôm là một trong những sản phẩm thủy sản có giá trị kinh tế lớn nhất trên thế giới. Năm 2024, sản lượng tôm nuôi toàn cầu dự kiến đạt khoảng 5,1 triệu tấn, với sự đóng góp lớn từ các quốc gia châu Á và châu Mỹ. Ngành nuôi tôm trên thế giới đang trải qua nhiều biến động với những thách thức và cơ hội khác nhau tùy theo từng quốc gia và khu vực. Luôn đồng hành cùng bà con chăn nuôi, Dr. Vet sẽ giới thiệu tới bà con 5 cường quốc có con số ấn tượng nhất đối với nghề nuôi tôm trong ngành nuôi trồng thủy hải sản. Mời quý vị chú ý đón xem. Số 1. Ecuador. Hiện nay, Ecuador vẫn đang giữ vị trí đứng đầu bảng vàng trong nuôi tôm và xuất khẩu tôm trên thế giới, với hành trình dài hơn 50 năm từ năm 1969. Sau nhiều mô hình nuôi tôm thất bại, Ecuador thực hiện một phương pháp mới, đó là bắt các con giống đến từ các cửa sông vận chuyển đến bể sinh sản trong vòng 4 đến 8 tháng để phục vụ sản xuất và thương mại. Đây cũng là nền tảng cho cuộc cách mạng hóa toàn cầu trong ngành nuôi tôm. Bên cạnh đó còn có mô hình nuôi tôm theo phương pháp phân vùng trang trại, nuôi và tránh những môi trường gần rừng ngập mặn. Thay vào đó là xây dựng ao nuôi thả tôm ở những vùng có địa hình cao hơn. Sản lượng tôm của Ecuador vào năm 2023 ước tính đạt 1.450.000 tấn. Ecuador duy trì vị thế là quốc gia sản xuất và xuất khẩu tôm hàng đầu thế giới, với phần lớn sản lượng xuất khẩu sang các thị trường lớn như Trung Quốc và Hoa Kỳ. Ecuador dự kiến sẽ tăng trưởng sản lượng thêm 7% vào năm 2024. Dù có sự tăng trưởng mạnh, quốc gia này vẫn phải đối mặt với rủi ro do hiện tượng El Nino có thể ảnh hưởng đến cơ sở hạ tầng ao nuôi. Số 2. Ấn Độ. Sau khi nhường ngôi vị quán quân nuôi tôm cho Ecuador, Ấn Độ lui về vị trí thứ 2 trong ngành nuôi tôm trên thế giới. Hiện nay quốc gia này đã và đang ứng dụng hàng loạt các kỹ thuật công nghệ cao trong quản lý và nuôi tôm nhằm tăng hiệu quả công việc cũng như sản lượng. Mô hình nuôi tôm tương đối nhỏ, chỉ khoảng 0,2 đến 0,5 ha trên một ao và mỗi trại từ 2 đến 4 ao nuôi. Tuy nhiên, vụ thu hoạch chính thứ 2 của Ấn Độ có dự kiến sản lượng sẽ thấp hơn bình thường, ước tính chỉ bằng 50% của vụ đầu. Sản lượng ngành nuôi tôm của Ấn Độ vào năm 2023 được ghi nhận đạt khoảng 900.000 đến 950.000 tấn. Những thách thức Ấn Độ gặp phải trong thời gian này đó là chi phí đầu vào cao, nhu cầu thị trường giảm và sự thay đổi về loại tôm nuôi. Dự kiến trong năm 2024, ngành nuôi tôm của Ấn Độ sẽ phục hồi nhẹ với mức tăng trưởng dự kiến 2%, giúp sản lượng tăng lên khoảng 920.000 đến 970.000 tấn. Sự phục hồi này được kỳ vọng sẽ đến từ việc cải thiện nhu cầu thị trường và giá bán tôm. Số 3. Indonesia. Indonesia là một trong những nước sản xuất tôm lớn nhất Đông Nam Á từ những năm 1980, với bắt nguồn từ việc nuôi tôm sú. Những năm gần đây, quốc gia này hướng đến mô hình nuôi tôm với thiết kế hình tròn có đường kính từ 5 đến 30 m, khung xây dựng bằng lưới thép hoặc tre và lót bên trong bằng HDPE. Mô hình này phổ biến với nông dân trẻ và quy mô. Sản lượng tôm nuôi của Indonesia trong năm 2023 ước tính đạt khoảng 800.000 đến 850.000 tấn. Năm 2023, Indonesia cũng gặp nhiều thách thức tương tự như các quốc gia khác trong ngành nuôi trồng thủy sản, bao gồm giá thức ăn chăn nuôi cao, biến đổi khí hậu và biến động giá trên thị trường quốc tế. Tuy nhiên, Indonesia vẫn duy trì một vị thế mạnh nhờ vào năng lực sản xuất quy mô lớn và sự phát triển của thị trường xuất khẩu. Dự kiến trong năm 2024, sản lượng tôm của Indonesia sẽ tăng trưởng khoảng 3,6%, đưa sản lượng lên khoảng 830.000 đến 880.000 tấn. Sự tăng trưởng này dựa trên việc gia tăng năng lực sản xuất và tiếp tục mở rộng thị trường xuất khẩu, đặc biệt là hướng tới các quốc gia lớn như Mỹ và Trung Quốc. Indonesia đang đẩy mạnh việc áp dụng công nghệ hiện đại vào sản xuất và tìm kiếm các giải pháp bền vững để giữ vững vai trò quan trọng trong thị trường tôm toàn cầu. Số 4. Trung Quốc. Ngành nuôi tôm của Trung Quốc hiện nay đang trong giai đoạn phục hồi sau những khó khăn do dịch bệnh và suy giảm kinh tế toàn cầu trong năm 2023. Trong năm 2023, sản lượng tôm của Trung Quốc gặp khó khăn với mức tăng trưởng không đáng kể và nhiều trại nuôi phải đối mặt với các vấn đề về giá cả và nhu cầu thị trường giảm. Tuy nhiên, Trung Quốc vẫn là một trong những quốc gia sản xuất tôm lớn nhất thế giới, đáp ứng cả nhu cầu nội địa khổng lồ lẫn thị trường xuất khẩu. Sản lượng tôm của Trung Quốc vào năm 2023 giảm nhẹ, đạt khoảng 800.000 đến 850.000 tấn, phần lớn là do ảnh hưởng của dịch bệnh trong các trang trại nuôi tôm và giá tôm giảm. Trong năm 2024, ngành nuôi tôm của Trung Quốc dự kiến sẽ tăng trưởng nhẹ với mức tăng khoảng 1,9%, đưa sản lượng lên khoảng 830.000 đến 880.000 tấn. Trung Quốc vẫn đang đầu tư vào công nghệ nuôi trồng hiện đại nhằm cải thiện hiệu suất và giảm thiểu rủi ro do dịch bệnh và biến đổi khí hậu. Tuy nhiên, ngành này vẫn phụ thuộc nhiều vào giá cả và nhu cầu từ các thị trường lớn như Mỹ và EU, cũng như nhu cầu tiêu thụ nội địa ngày càng tăng. Số 5. Việt Nam. Từ năm 1990 đến nay, Việt Nam không ngừng phát triển nghề nuôi tôm về cả mô hình nuôi và kỹ thuật. Trong năm 2023, sản lượng tôm nuôi của Việt Nam đạt khoảng 700.000 đến 720.000 tấn, giảm khoảng 15% do gặp phải nhiều thách thức từ chi phí sản xuất tăng cao, ảnh hưởng của biến đổi khí hậu và các vấn đề về dịch bệnh. Dự kiến trong năm 2024, sản lượng ngành nuôi tôm của Việt Nam sẽ phục hồi với mức tăng trưởng khoảng 6%, đưa sản lượng lên khoảng 750.000 đến 760.000 tấn. Sự phục hồi này nhờ vào việc cải thiện kỹ thuật nuôi trồng, kiểm soát dịch bệnh tốt hơn và nhu cầu thị trường quốc tế tăng trở lại.
Chính phủ Việt Nam cũng đang thúc đẩy việc chuyển đổi từ mô hình nuôi tôm truyền thống sang các mô hình bền vững hơn như nuôi tôm sinh thái và nuôi tôm công nghệ cao để tăng năng suất và giảm tác động môi trường. Ngành nuôi tôm đang rất có triển vọng đối với Việt Nam và toàn thế giới. Đây cũng là một trong những ngành nghề cần được phát triển ở thế hệ trẻ đối với công nghệ hiện đại và dự đoán sẽ đem lại nguồn lợi kinh tế cao trong ngành nuôi trồng thủy hải sản tại các quốc gia. Do thời gian có hạn, mọi thắc mắc của quý vị xin được giải đáp qua hotline 098 222 0717. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!